Người đàn ông vì muốn chiếm tài sản nhà bên vợ, đã nghĩ đến việc đổi đứa con gái trong bụng vợ mình với đứa con trai trong bụng chị dâu nhà anh ta. Và giờ đây, gia đình bên vợ muốn đón người phụ nữ về nhà. Cả nhà người đàn ông hoảng loạn. Sao lại đi nhanh thế này? Bà xui à, mọi người hiếm khi đến đây một lần. Sao cũng phải ở chơi vài ngày chứ? Nhất là chị dâu nhà họ Phan kia. Chị ấy hoàn toàn không hay biết gì. Đột ngột thế này, khiến anh ta trở tay không kịp. Tôi cũng muốn ở lại chơi vài ngày. Nhưng chẳng phải em gái tôi phải đi làm sao? Ngày kia em ấy đi làm, mai phải đi rồi. Việc đi làm đúng là quan trọng. Nhưng có thể để em ấy về trước mà. Cô ở đây chơi vài ngày. Vài hôm nữa Phan Hồng lái xe đưa cả nhà về. Đúng thế, sao lại đi vội vậy? Tôi còn định cùng em dâu sinh nở, cùng ở cứ nữa. Giờ em ấy đột nhiên đòi đi. Tôi chẳng chuẩn bị gì cả. Chị chuẩn bị gì chứ? Với lại ở cứ thì có gì mà phải cùng nhau. Chị dâu à, lần này chúng tôi không đi xe về nữa. Em gái tôi giờ bụng đã lớn. Đi đường dài chắc em ấy không chịu nổi. Chúng tôi sẽ đi máy bay về trước. Máy bay nhanh, 2-3 tiếng là tới. Phan Hồng sau đó lái xe về. Cũng phải đi máy bay thôi. Đúng là máy bay nhanh. Nhưng sao được chứ? Lỡ trên trời em ấy đột nhiên sinh thì sao? Bay trên trời đâu thể dừng ngay được. Hôm qua tôi hỏi bác sĩ rồi. Em ấy có thể đi máy bay. Hỏi từ bao giờ thế? Chẳng phải lúc chúng ta sắp đi. Em ấy bảo nhớ ra một việc. Rồi quay lại hỏi bác sĩ sao? Bà Vương trong lòng giận mình liên tục. Nghĩ rằng con trai chắc đoán đúng. Họ thực sự đã nghi ngờ gì đó. Vì từ lúc Phù Nhạc Di đau bụng, đến bệnh viện nhân dân, rồi kiểm tra và hỏi chuyện bầu đi máy bay, họ như đã chuẩn bị kỹ càng. Tiểu Lâm, tôi đang chơi vui với cậu. Giờ cậu lại đi, thật quá bất ngờ. Hay cậu đừng đi nữa. Ở lại đây sinh con, ở cữ xong rồi về. Sau này chúng ta cùng ở cữ, cùng chăm con, cũng có bạn đồng hành. Chị dâu nhà họ Phan, cảm ơn lòng tốt của chị. Nhưng chuyện này thôi vậy. Nhà có một người bầu đã đủ làm bà xui vất vả. Nếu sau này cùng ở cữ, chẳng biết sẽ khiến bà xui mệt mỏi thế nào. Lời nói đã đến nước này. Nếu chị giữ thêm sẽ lộ ra cố ý. Sắc mặt bà Vương trầm xuống. Em gái tôi giờ sức khỏe không vấn đề. Về cũng tốt. Điều kiện y tế ở quê không tốt. Vẫn là thành phố lớn an toàn hơn. Chị dâu nhà họ Phan không biết kế hoạch ban đầu có gì thay đổi. Nhưng nghe mẹ chồng nói vậy, chị cũng chẳng còn gì để nói. Đến tối khi chồng chị về, chị vội kể chuyện Phù Nhạc Di muốn đi với chồng. Phan Nhất nghe xong cũng ngẩn ra. Chị vội đi tìm bà Vương. Em dâu muốn đi là sao? Em trai cô nghi họ biết gì đó, nên mới âm thầm đến đột ngột thế này. Sao có thể chứ? Làm sao họ đoán được chuyện tao muốn đổi con? Cũng chưa chắc họ đoán ra ý định đổi con. Dù sao họ không muốn Phù Nhạc Di ở lại sinh con. Tóm lại, họ chắc chắn thấy sinh con ở đây không an toàn, nên muốn đưa Phù Nhạc Di về. Vậy phải làm sao? Còn làm sao nữa? Để họ đưa đi thôi. Nếu ta ép giữ người mới là kỳ lạ. Trưa nay anh không về. Không nghe họ nói. Hai người bầu ở đây làm tôi mệt mỏi. Lo tôi chăm sóc không tốt cho họ. Phải đưa một người đi. Hơn nữa, họ bóng gió chê bệnh viện ở đây. Hừ, tôi thấy họ thật lắm chuyện. Phụ nữ nào chẳng sinh con. Ngày trước ở đội sản xuất vai công phân, phụ nữ sắp sinh gấp quá, đẻ luôn ở rãnh khoai lang. Cũng chẳng thấy nguy hiểm gì. Sao giống nhau được? Đẻ ở rãnh khoai là chuyện ngày xưa. Còn Phù Nhạc Di là tiểu thư. Từ nhỏ cây chổi đổ, cũng chưa từng đỡ. Sao so được với người ngày trước? Bà xui bảo, họ muốn sinh ở bệnh viện quân khu. Hừ, tôi không ưa cái kiểu đó. Nếu là vợ tôi mà làm quá lên vậy, tôi có thể mắng cả ngày. Thôi, thôi,
Đừng nói nữa, cẩn thận họ nghe được. Giờ phú quý trước mắt còn chẳng giữ nổi. Họ sắp đi rồi, tôi còn phải dè chừng làm gì? Trước đây tôi nhịn vì con trai tôi. Giờ còn nhịn làm gì nữa? Anh ngốc à, việc này có thể từ từ. Tôi đã có cách rồi. Anh cứ chờ xem. Nói đi. Ba thì thào nói một hồi với con trai lớn. Nghe bà nói xong, Phan Nhất mới yên tâm. Ngày hôm sau, bà Vương nhét cho họ một đống đặc sản địa phương. Bảo Phan Hồng sáng sớm đưa họ ra sân bay. Đến khi máy bay cất cánh, Trương Phương Phương mới thở phào. Cuối cùng họ cũng đi rồi. Tôi thật sự sợ họ ép giữ em gái lại. Dì Bạch, dì nói xe họ có phải muốn giữ chị dì ở lại sinh con không? Phu Hoài Nghĩa dù không lên tiếng, nhưng anh luôn quan sát mọi người. Ai nấy đều lén lút ra hiệu. Hôm qua chị dâu nhà họ Phan cố giữ lại. Đều toát lên vẻ kỳ lạ. Tối qua Phu Hoài Nghĩa khóa cửa rồi đứng nghe lén ngoài cửa. Lời bà Vương và Phan Nhất nói anh nghe hết. Phu Hoài Nghĩa nghĩ một lúc, chuyện này tạm thời anh chưa nói vội. Đợi về Nam Thành hỏi ý bác cả đã. Kẻo chị ấy nóng giận. Xảy ra chuyện gì? Máy bay giữa chừng đâu dừng được. Em gái, em ổn chứ? Không sao chứ, tôi hơi buồn ngủ. Tôi ngủ một lát. Em ngủ đi. Tôi đó vài người. Về đến nhà, bố em gái, Phu Tân Vĩ, quan sát cô từ đầu đến chân. Mỉm cười hài lòng, không khổ cực, còn mũm mĩm lên, béo hẳn một vòng. Dĩ nhiên rồi. Ở quê gà vịt cá thịt đầy đủ. Toàn đồ tươi ngon. Tôi ăn suốt ngày. Vậy thì họ cũng hào phóng đấy. Ngày đầu tôi đến họ đã cho 200 tệ sinh hoạt phí. Tôi còn mua cho nhà họ một cái tivi nữa. Mua những thứ, này đúng là tốn tiền thật. Nhưng họ làm đồ ăn cho con cũng là tấm lòng mà. Đợi Trương Phương Phương dặn người giúp việc, đưa Phù Nhạc Di về phòng nghỉ. Phu Hoài Nghĩa mới có cơ hội lên tiếng. Hoài Nghĩa, nói đi, tôi thấy cậu kìm nén suốt đường rồi. Rốt cuộc là chuyện gì? Phu Hoài Nghĩa ngẩng đầu nhìn lên lầu. Có chút không yên tâm. Không sao, cậu nói đi, nếu chị cậu ra, Di Trần sẽ lên tiếng nhắc. Họ quả nhiên có ý xấu. Họ muốn giữ chị tôi ở quê sinh con. Tốt nhất là sinh ở trạm y tế thị trấn. Để tiện đổi con. Đổi con gì? Đổi con nào? Các cậu có kiểm tra chưa? Chị tôi mang thai trai hay gái? Chưa kiểm tra. Giờ có kế hoạch hóa gia đình. Mỗi nhà chỉ được sinh một đứa, nhất là nhà như chúng ta. Càng phải làm gương. Nên đây là cơ hội duy nhất để sinh con. Chúng tôi không muốn cố ý chọn giới tính. Dù là trai hay gái. Nhà tôi chỉ cần một đứa thôi. Nếu tôi đoán không nhầm, nhà Phan Hồng đã biết. Là con gái. Họ đưa em gái tôi đến trạm y tế kiểm tra. Chắc là người ở trạm y tế thị trấn đã nói cho họ biết, dù biết từ đâu đi nữa. Tóm lại là họ đã biết, mà chị dâu nhà họ lại mang thai con trai. Nếu chị tôi sinh ở quê nhà Phan Hồng, chắc chắn sinh ra sẽ là con trai. Ý cậu là họ muốn đổi hai đứa trẻ. Đổi với con của anh cả Phan Hồng. Đúng vậy. Trương Phương Phương kinh ngạc, tim đập thình thịch. Cô ấy đi 2 ngày, thấy họ đều là người tốt. Dì à, dì chắc chắn chuyện này không? Tôi nghe được. Nghe ai nói? Anh cả Phan Hồng và mẹ anh ta lúc ăn trưa. Tôi đã thấy lạ rồi. Chị dâu Phan Hồng cứ cố giữ chị tôi. Bảo chị ấy ở lại đây, cùng ở cư với chị ta. Cùng chăm con. Ý chị ta không phải lời khách sáo. Phu Hoài Nghĩa kể lại phân tích của mình. Chị dâu nhà Phan Hồng cố giữ lại không bình thường. Đáng lẽ chị ta phải muốn họ đi sớm mới đúng. Sau khi phân tích, cả hai đều thấy có lý. Thì ra là vậy. Nên cậu đi nghe lén họ nói chuyện. Đúng thế. Sau đó, Phu Hoài Nghĩa kể lại những gì nghe được. To gan, thật to gan. Thời đại nào rồi? Mà còn nghĩ đến chuyện đổi con. Hừ, nghĩ chúng tôi ngốc sao nổi. Chẳng lẽ không nhận ra con mình sao? Họ sợ là không biết. Giờ đã có xét nghiệm S. Họ biết mới lạ. Năm nay họ mới xem tivi, lại chẳng có thói quen đọc báo. Họ làm sao biết được?
Họ nghĩ dù sao cũng là con anh em ruột. Giống nhau như cây với nấm là bình thường. Nếu không có xét nghiệm S, lỡ họ đổi thật, chỉ cần không giống chị dâu, chúng ta cũng chẳng hay biết. Phan Hồng có biết không? Chắc chắn biết. Tôi nghi chị tôi sức khỏe kém là giả. Mục đích là ngăn chị ấy về. Muốn giữ chị ấy sinh ở đó. Người ở trạm y tế chắc đã bị họ mua chuộc. Nếu Phan Hồng không biết, sao lại phối hợp? Hai người nghe xong, mặt mày ai nấy đều khó coi. Nghĩ thầm, nếu chỉ là anh chị nhà Phan Hồng có ý xấu, thì cùng lắm, sau này không qua lại với nhà đó nữa. Nhưng nếu cả con rể cũng vậy thì sao? Chuyện này chỉ ba chúng ta biết. Đừng nói ra ngoài trước. Em gái tôi từ nhỏ chưa từng chịu thiệt thòi. Nếu biết chuyện này, bị tổn thương lớn thế, không biết em ấy chịu nổi không? Bụng em ấy đã hơn 7 tháng. Thật sự không nên tức giận. Giấu em ấy trước đã. Mọi thứ đợi sinh con xong rồi tính. Cũng được, các anh thuê thêm người giúp việc đi. Hai người thay phiên chăm sóc. Được thôi, dì, 2 ngày nay vất vả cho dì rồi. Không sao, tôi về đây. Mai tôi còn phải đi làm. Để tôi bảo tài xế đưa cậu về đơn vị. Phù Hoài Nghĩa không về đơn vị ngay, mà đến chỗ Lâm Ngọc Giao. Anh Phù, anh về nhanh thế. Chị Nhạc Duy về chưa? Dĩ nhiên là đón về rồi, không sao chứ. Hôm qua anh gọi điện, cứ ấp úng mãi. Có chuyện gì đúng không? Họ của Nhiên không có ý tốt. Định đổi con của chị tôi. Muốn đứa con trai duy nhất của họ thừa kế tài sản nhà bác cả tôi. Phù Hoài Nghĩa kể sơ qua cho cậu ấy. Lâm Ngọc Giao nghe xong hiểu rõ. May mà đón về được. Không thì hậu quả khó lường. Đúng rồi. Tôi mua ít đồ cho cậu, xem nhé. Phù Hoài Nghĩa lấy ra 2 chiếc vòng tay. Đây là vòng tay à? Mua ở trấn cổ. Chắc là đồ từ Tị Thử Sơn Trang chảy ra. Đồ người trong cung xưa dùng. Người thường khó mà có được thứ này. Chắc là đồ của người quyền quý trong cung. Vậy chắc lâu năm lắm. Cũng có tuổi rồi. Màu xanh này đẹp quá. Tiếc là người bán giữ không tốt. Đã hơi mờ đi chút. Vậy cũng đẹp lắm mà. Xanh thế này chắc đắt lắm. Cũng ổn, đồ thật giả lẫn lộn họ bán như đồ cũ. Đặt ở sạp đường. Người bán chưa chắc đã nhận ra. Đồ đẹp đấy. Nhưng tôi mua rẻ lắm. Cảm ơn nhé, dù cũ chút. Nhưng nhìn vẫn đẹp. Cậu thích là được. À, tôi cũng có chuyện muốn nói với cậu. 2 ngày nay Lục Giang Đình hình như tìm cậu. Phù Hoài Nghĩa chợt nhớ ra. Tôi đã phá hỏng chuyện của họ. Mai tôi đi làm. Chắc anh ta sẽ hỏi tôi.